Kính thưa quý vị, trong cuộc sống, ai trong chúng ta cũng từng tự hỏi tại sao tôi phải chịu đựng những khổ đau này? Hay liệu những khó khăn mà tôi đang gặp phải có ý nghĩa gì? Theo lời dạy của Sư Minh Tuệ, mọi sự xảy ra trong đời không phải ngẫu nhiên. Tất cả đều bắt nguồn từ nghiệp những gì chúng ta đã gieo trong quá khứ, có thể là từ đời này hoặc nhiều kiếp trước. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng suy ngẫm về 3 dấu hiệu của nghiệp nặng từ kiếp trước mà Sư Minh Tuệ đã giảng dạy, và tìm hiểu cách chuyển hóa chúng để đời sống hiện tại trở nên an lành hơn. Dấu hiệu thứ nhất, thường xuyên bệnh tật nghiệp về thân. Bệnh tật là điều không ai mong muốn, nhưng nhiều người phải đối diện với nó suốt cả cuộc đời. Có người sinh ra đã mang thân bệnh, có người đến tuổi trưởng thành lại phát sinh bệnh nặng mà không rõ nguyên nhân. Đây không chỉ là vấn đề thể chất, mà còn có thể phản ánh nghiệp quá khứ. Theo lời Sư Minh Tuệ, những suy nghĩ tiêu cực, lời nói hoặc hành động gây hại đến chính mình và người khác trong kiếp trước có thể tích tụ thành nghiệp báo, biểu hiện qua thân thể yếu đuối hoặc bệnh tật trong hiện tại. Bệnh tật là cơ hội để ta học cách yêu thương chính mình, học bài học về sự nhẫn nại và biết ơn. Đừng chỉ dừng lại ở việc chữa lành thân thể, mà cần chữa lành cả tâm thức. Tập luyện thiền định. Thiền giúp chúng ta nhận diện gốc rễ của sự đau khổ, buông bỏ những cảm xúc tiêu cực. Tạo công đức. Tham gia các hoạt động từ thiện, giúp đỡ người khác cũng là cách tích lũy phước báo, chuyển hóa nghiệp thân. Thực hành tâm từ bi. Hãy nhìn bệnh tật như một người thầy dạy ta về sự vô thường. Khi biết yêu thương bản thân và mọi người, nghiệp thân sẽ dần được hóa giải. Dấu hiệu thứ hai, cả đời nghèo khó nghiệp về phước báo. Có những người làm lụng vất vả suốt đời nhưng vẫn không thoát khỏi nghèo khó. Nguyên nhân không chỉ nằm ở năng lực hoặc hoàn cảnh hiện tại, mà còn liên quan đến phước báo mà chúng ta đã tạo trong quá khứ. Sư Minh Tuệ dạy rằng, những ai trong kiếp trước không biết bố thí, sống ích kỷ hoặc sử dụng tài sản một cách bất thiện sẽ không tích lũy được phước báo. Điều này dẫn đến hoàn cảnh khó khăn, thiếu thốn trong kiếp này. Nghèo khó không phải là bản án cuối cùng, mà là cơ hội để ta học bài học về lòng biết đủ và tinh thần sẻ chia. Thực hành bố thí, dù giàu hay nghèo, chúng ta đều có thể cho đi, không nhất thiết là của cải vật chất, mà còn là thời gian, kiến thức hay một lời động viên. Sống biết đủ. Hãy tập trung vào những gì mình có thay vì ám ảnh bởi những gì mình thiếu. Sự giàu có thực sự là tâm an lạc. Tích lũy phước báo. Mỗi ngày hãy thực hiện một việc thiện, dù nhỏ bé. Đó là cách để xây dựng nền tảng cho cuộc sống tốt đẹp hơn trong hiện tại và tương lai. Dấu hiệu thứ ba, đấu tranh và thất bại liên tục nghiệp về tâm. Nhiều người cảm thấy dường như mọi thứ trong cuộc sống đều không thuận lợi. Từ công việc, tình cảm đến các mối quan hệ đều gặp khó khăn, thất bại lặp đi lặp lại. Đây là dấu hiệu của nghiệp tâm, những gánh nặng tâm lý và tinh thần chưa được giải quyết từ quá khứ. Theo Sư Minh Tuệ, việc gây đau khổ cho người khác, không giữ lời hứa hoặc hành động thiếu trách nhiệm trong kiếp trước có thể tạo ra những rào cản trong cuộc sống hiện tại. Đấu tranh và thất bại là cơ hội để ta học cách rèn luyện sự kiên nhẫn và lòng bao dung. Tu tập chính niệm, thiền và chánh niệm giúp ta nhận diện những cảm xúc tiêu cực và chuyển hóa chúng. Tha thứ và buông bỏ. Hãy học cách tha thứ cho chính mình và người khác. Khi buông bỏ hận thù, ta giải phóng được năng lượng tiêu cực tích tụ trong tâm. Kiên trì và chân thành. Trong mọi mối quan hệ hay công việc, hãy sống với lòng chân thành và trách nhiệm. Điều này không chỉ cải thiện hoàn cảnh hiện tại mà còn gieo duyên lành cho tương lai. Như Sư Minh Tuệ từng dạy, nghiệp không phải là một sự trừng phạt từ bên ngoài, mà là tấm gương phản chiếu những gì ta đã gieo trong quá khứ. Thay vì sợ hãi hay oán trách, hãy nhìn nhận những khó khăn như cơ hội để học hỏi và trưởng thành. Chúng ta không thể thay đổi quá khứ, nhưng hoàn toàn có thể chuyển hóa hiện tại và tương lai bằng việc thực hành từ bi, trí tuệ và chánh niệm. Hãy nhớ rằng, mỗi ngày chúng ta sống trong yêu thương và thiện lành chính là mỗi ngày ta hóa giải nghiệp duyên, xây dựng đời sống an lạc.
Cảm xúc là dòng chảy tự nhiên của tâm trí con người, nhưng không phải lúc nào nó cũng mang lại sự an lành. Trong cuộc sống, chúng ta không ít lần bị cuốn vào những cảm xúc tiêu cực như giận dữ, oán hận hay nỗi đau khi bị tổn thương. Những cảm xúc này không chỉ ảnh hưởng đến tâm trí mà còn tác động sâu sắc đến sức khỏe thể chất và mối quan hệ xung quanh. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng suy ngẫm về tác động của cảm xúc tiêu cực và học cách chuyển hóa chúng theo lời dạy của sư Minh Tuệ để sống một đời bình an hơn. Khi cảm xúc tiêu cực như giận dữ và oán hận xuất hiện, tâm trí chúng ta rơi vào trạng thái bất ổn. Những cảm xúc này tạo ra áp lực lớn lên hệ thần kinh, dẫn đến sự căng thẳng liên tục. Chúng ta dễ dàng mất kiểm soát trong lời nói và hành động, từ đó gây ra những tổn thương không mong muốn cho chính mình và những người xung quanh. Sư Minh Tuệ từng dạy rằng tâm sân hận giống như ngọn lửa. Nó không chỉ đốt cháy người khác mà còn thiêu rụi chính tâm hồn ta. Vì vậy, nếu chúng ta không biết cách chế ngự và chuyển hóa, tâm bất ổn sẽ trở thành gốc rễ của mọi khổ đau. Cảm xúc tiêu cực và sức khỏe thể chất không chỉ ảnh hưởng đến tâm trí, cảm xúc tiêu cực còn tác động nghiêm trọng đến cơ thể. Nhiều nghiên cứu khoa học đã chứng minh rằng giận dữ, lo âu và căng thẳng kéo dài có thể gây ra hàng loạt bệnh lý như huyết áp cao và bệnh tim mạch. Những cảm xúc mạnh mẽ làm gia tăng nhịp tim và huyết áp, gây áp lực lên tim. Hệ miễn dịch suy yếu, cảm xúc tiêu cực làm cơ thể tiết ra các hormone stress như cortisol, khiến hệ miễn dịch hoạt động kém hiệu quả. Các bệnh tâm thần, trầm cảm và lo âu thường xuất phát từ việc giữ chặt những cảm xúc tiêu cực mà không được giải tỏa. Sư Minh Tuệ nhấn mạnh, thân và tâm không tách rời. Khi tâm bất an, thân sẽ phản ứng. Hãy nuôi dưỡng tâm an lạc, thân sẽ khỏe mạnh. Cảm xúc tiêu cực và mối quan hệ. Cảm xúc tiêu cực không chỉ làm tổn thương chính chúng ta, mà còn gây đổ vỡ trong các mối quan hệ. Khi giận dữ, lời nói sắc bén có thể như những mũi dao làm đau người khác. Oán hận kéo dài giống như bức tường vô hình ngăn cách chúng ta với những người thân yêu. Theo lời sư Minh Tuệ, mọi mối quan hệ đều là duyên lành hoặc duyên nợ từ nhiều kiếp trước. Khi ta để cảm xúc tiêu cực chi phối, ta đang làm đứt đi sợi dây nhân duyên quý giá. Cách chuyển hóa cảm xúc tiêu cực. Dù cảm xúc tiêu cực có sức mạnh lớn, nhưng chúng không phải là thứ không thể chế ngự. Qua sự tu tập và thực hành đúng đắn, chúng ta có thể chuyển hóa cảm xúc để sống đời an lạc. Điều đầu tiên và quan trọng nhất là nhận diện cảm xúc. Hãy tự hỏi mình, tại sao tôi giận? Cảm xúc này từ đâu đến? Sư Minh Tuệ dạy rằng nhận diện cảm xúc là bước đầu để hiểu rõ chính mình. Khi hiểu được gốc rễ của cảm xúc, chúng ta có thể làm chủ được nó thay vì để nó làm chủ ta. Chánh niệm giúp chúng ta sống trong giây phút hiện tại, không bị quá khứ hay lo lắng về tương lai lôi kéo. Khi giận dữ, hãy dừng lại, hít thở sâu và quan sát hơi thở. Thiền chánh niệm không chỉ làm dịu cảm xúc tức thời mà còn giúp chúng ta rèn luyện tâm an định. Nuôi dưỡng lòng từ bi. Lòng từ bi là phương thuốc hữu hiệu nhất để hóa giải mọi cảm xúc tiêu cực. Khi giận dữ hoặc oán hận ai đó, hãy thử đặt mình vào vị trí của họ và thấu hiểu nỗi đau họ đang gánh chịu. Tha thứ không chỉ là giải thoát cho người khác, mà còn là giải thoát cho chính mình. Sống biết ơn. Hãy nhìn nhận mọi khó khăn, thử thách như một cơ hội để trưởng thành. Sư Minh Tuệ từng nói, cảm xúc tiêu cực cũng là người thầy, giúp ta học cách làm chủ tâm mình. Khi ta biết ơn ngay cả những điều không hoàn hảo, ta sẽ tìm thấy bình an. Kính thưa quý vị, cảm xúc tiêu cực là một phần của cuộc sống, nhưng chúng không phải là định mệnh. Khi biết cách nhận diện, chế ngự và chuyển hóa, chúng ta có thể biến những cảm xúc này thành bài học quý giá để trưởng thành. Hãy luôn nhớ rằng, tâm an thì mọi sự sẽ an. Chúng ta không thể thay đổi hoàn cảnh bên ngoài, nhưng hoàn toàn có thể thay đổi cách phản ứng của tâm mình. Con người thường nghĩ rằng sức khỏe chỉ phụ thuộc vào chế độ ăn uống,
luyện tập hay y học hiện đại. Nhưng trong giáo lý nhà Phật, sức khỏe còn là sự phản ánh của tâm hồn và nghiệp báo những gì chúng ta đã gieo trong quá khứ. Theo lời dạy của Sư Minh Tuệ, sức khỏe không chỉ là trạng thái của cơ thể, mà còn là sự hòa hợp giữa thân, tâm và các mối quan hệ xung quanh. Sức khỏe, tấm gương phản chiếu tâm hồn. Sức khỏe không chỉ là vấn đề thể chất mà còn là biểu hiện của trạng thái tinh thần. Một người sống trong sự căng thẳng, oán hận hay lo âu sẽ thấy sức khỏe dần suy giảm. Ngược lại, khi tâm trí an lạc, cơ thể cũng khỏe mạnh hơn. Sư Minh Tuệ dạy rằng tâm bệnh dẫn đến thân bệnh. Những cảm xúc tiêu cực như giận dữ, ghen tị hoặc sợ hãi có thể tích tụ trong cơ thể, gây ra các bệnh lý như đau dạ dày, huyết áp cao hoặc thậm chí là ung thư. Một người luôn sống trong lo lắng có thể mắc các bệnh về tiêu hóa hoặc tim mạch. Ai thường giận dữ, oán trách người khác có thể bị đau đầu mãn tính hoặc huyết áp cao. Những biểu hiện này chính là nghiệp báo phản ánh cách chúng ta đối diện với cuộc sống và các mối quan hệ xung quanh. Nghiệp báo và sức khỏe. Theo giáo lý nhà Phật, mỗi hành động, lời nói và suy nghĩ của chúng ta đều để lại dấu ấn trong nghiệp. Sức khỏe kém đôi khi là kết quả của những hành động không thiện lành mà chúng ta đã tạo ra trong kiếp này hoặc các kiếp trước. Gây hại đến người khác. Nếu trong quá khứ ta làm tổn thương người khác, nghiệp đó có thể biểu hiện qua bệnh tật trong đời này. Không chăm sóc bản thân, lối sống thiếu kỷ luật, làm hao tổn sức khỏe cũng là biểu hiện của nghiệp báo từ sự thiếu hiểu biết và không tôn trọng chính mình. Sư Minh Tuệ dạy, thân này là ngôi nhà của tâm hồn, và sức khỏe là tấm gương phản chiếu nghiệp lành hay dữ. Chăm sóc sức khỏe, con đường hóa giải nghiệp báo. Dù sức khỏe kém có thể là biểu hiện của nghiệp xấu, nhưng điều đó không phải là số phận không thể thay đổi. Chúng ta hoàn toàn có thể cải thiện sức khỏe và hóa giải nghiệp qua việc chăm sóc bản thân cả về thể chất lẫn tinh thần. Ăn uống lành mạnh, thực phẩm không chỉ nuôi cơ thể mà còn ảnh hưởng đến tâm trí. Hãy chọn những thực phẩm thanh sạch, giảm thiểu việc sử dụng các thực phẩm độc hại. Vận động thường xuyên, thiền hành, yoga hoặc các bài tập nhẹ nhàng giúp cơ thể linh hoạt và giảm căng thẳng. Ngủ đủ giấc. Giấc ngủ là thời gian để cơ thể phục hồi. Một giấc ngủ ngon là biểu hiện của tâm an lạc. Thực hành thiền và chánh niệm. Thiền định giúp tĩnh tâm, nhận diện và buông bỏ những cảm xúc tiêu cực. Khi tâm được thanh tịnh, sức khỏe sẽ cải thiện. Nuôi dưỡng lòng từ bi. Từ bi không chỉ chữa lành các mối quan hệ mà còn giúp giảm căng thẳng, mang lại sự an lạc cho tâm hồn. Tha thứ và buông bỏ. Oán hận giống như gánh nặng đè lên tâm trí, làm hao tổn năng lượng của cơ thể. Tha thứ cho người khác và cho chính mình là bước quan trọng để giải thoát khỏi nghiệp xấu. Tham gia các hoạt động từ thiện, giúp đỡ người khác hoặc làm những việc thiện lành sẽ giúp tích lũy nghiệp lành, cải thiện sức khỏe và tâm hồn. Mối liên hệ giữa sức khỏe và các mối quan hệ. Sức khỏe của chúng ta không chỉ phụ thuộc vào bản thân mà còn liên quan mật thiết đến các mối quan hệ xung quanh. Khi ta sống hòa thuận, biết yêu thương và sẻ chia, tâm trí sẽ nhẹ nhàng và sức khỏe cũng được cải thiện. Một gia đình luôn cãi vã, bất hòa dễ dẫn đến căng thẳng, gây ảnh hưởng đến sức khỏe của từng thành viên. Ngược lại, khi ta sống trong môi trường yêu thương, cơ thể sẽ sản sinh ra các hormone hạnh phúc, giúp tăng cường hệ miễn dịch và sức khỏe tổng thể. Sư Minh Tuệ dạy, hãy sống với lòng biết ơn và yêu thương. Bạn sẽ cảm nhận được sự hồi sinh từ cả tâm hồn và thể xác. Kính thưa quý vị, sức khỏe không chỉ là trạng thái của cơ thể mà còn là sự phản ánh tâm hồn và nghiệp báo. Khi hiểu được mối liên hệ sâu sắc giữa sức khỏe và nghiệp, chúng ta sẽ biết cách sống ý thức hơn, chăm sóc bản thân toàn diện hơn. Hãy nhớ rằng, mỗi ngày sống trong yêu thương và thiện lành là mỗi ngày ta đang hóa giải nghiệp xấu và xây dựng đời sống an lạc. Dòng luân hồi là chu kỳ sinh lão bệnh tử mà chúng sinh đều phải trải qua. Trong dòng luân hồi, khổ đau bắt nguồn từ nghiệp những hành động,
lời nói và ý nghĩ mà chúng ta đã gieo trong quá khứ và hiện tại. Sư Minh Tuệ dạy rằng nghiệp giống như dòng nước, nếu không chuyển hóa, nó sẽ mãi cuốn ta trôi đi trong dòng sinh tử. Những biểu hiện của dòng luân hồi khổ đau bao gồm sự lặp lại của những thất bại, khó khăn trong đời sống, mối quan hệ đầy mâu thuẫn và tổn thương, tâm trí bất an, luôn chìm đắm trong oán giận, ghen tị hoặc sợ hãi. Thực hành lòng từ bi gieo hạt giống yêu thương. Lòng từ bi là gốc rễ để thoát khỏi khổ đau và dòng luân hồi. Khi thực hành từ bi, chúng ta không chỉ giúp đỡ người khác mà còn tự giải thoát bản thân khỏi những cảm xúc tiêu cực như giận dữ, oán hận. Sư Minh Tuệ dạy rằng người thực hành từ bi giống như ánh nắng, không chỉ soi sáng người khác mà còn làm chính mình ấm áp. Học cách tha thứ cho những người làm tổn thương ta và cho chính bản thân. Tha thứ không phải để biện minh, mà là để buông bỏ oán hận. Tham gia vào các hoạt động thiện nguyện, hỗ trợ những người kém may mắn. Dành thời gian lắng nghe, an ủi những người xung quanh. Thiền định con đường chuyển hóa tâm thức. Thiền định là chìa khóa để thoát khỏi khổ đau. Khi thiền, chúng ta có cơ hội nhìn sâu vào tâm mình, nhận diện những cảm xúc tiêu cực và buông bỏ chúng. Sư Minh Tuệ giảng, thiền giống như ngọn đèn soi sáng tâm hồn, giúp ta thấy rõ con đường thoát khỏi bóng tối vô minh. Lợi ích của thiền định: chuyển hóa tâm sân hận, giúp ta nhận diện và giải phóng những cảm xúc tiêu cực. Tăng sự tỉnh thức, giúp ta không bị cuốn vào những mê lầm trong đời sống. Kết nối với chính mình, tìm thấy sự an lạc ngay trong hiện tại. Cách thực hành thiền định: dành ít nhất 15 đến 30 phút mỗi ngày để ngồi yên và tập trung vào hơi thở. Khi tâm trí xao động, hãy nhẹ nhàng quay trở lại sự chú ý vào hiện tại. Làm việc thiện tích lũy phước báo. Làm việc thiện không chỉ mang lại lợi ích cho người khác mà còn giúp chúng ta hóa giải nghiệp xấu và tích lũy phước báo. Các hình thức làm việc thiện: bố thí, chia sẻ tài sản, thời gian hoặc tri thức của mình cho người khác. Giữ giới, sống một đời thanh tịnh, không làm hại đến bản thân và người khác. Tâm thiện lành, nuôi dưỡng những suy nghĩ tích cực, từ bỏ lòng tham và ích kỷ. Sư Minh Tuệ nhắc nhở, làm việc thiện không chỉ là giúp người khác, mà còn là gieo trồng mảnh đất phước đức cho chính mình. Nuôi dưỡng sự phát triển tâm linh, con đường giải thoát. Thoát khỏi dòng luân hồi không phải là điều có thể đạt được trong một sớm một chiều. Đó là một hành trình dài cần sự kiên trì và phát triển tâm linh không ngừng. Cách nuôi dưỡng sự phát triển tâm linh: học hỏi và tu tập, tham gia các khóa học, đọc kinh điển hoặc lắng nghe những bài pháp giúp mở rộng trí tuệ. Sống tỉnh thức, luôn đặt câu hỏi cho chính mình: hành động này có đúng không? Có mang lại lợi ích cho người khác không? Kết nối với cộng đồng tu tập, sống trong môi trường thiện lành giúp ta duy trì động lực và cảm hứng để phát triển. Kính thưa quý vị, dòng luân hồi không phải là định mệnh mà chúng ta phải chịu đựng mãi mãi. Qua việc thực hành lòng từ bi, thiền định, làm việc thiện và nuôi dưỡng tâm linh, chúng ta hoàn toàn có thể thoát khỏi nghiệp nặng, đạt được sự giải thoát và bình an. Hãy nhớ rằng mỗi bước đi trên con đường thiện lành là một bước rời xa khổ đau, tiến gần hơn đến sự giải thoát.